Ni ya mi mo go zong mo da tong go nu trung lo ji tu kheng e lo te lo a chi da dong e wa zong gong lo ti chi rong e ma go zong ni ku a ni e cho da lo a la go da lo lo sa che lo go zong nu trung ji tu kheng hà trăng bư có lu la pla sa vu a vu lo tư chi ta dâng chế ma o ni ya ma go dâng ma da ta go nu trung lo si tư kheng e ni mu wa dâng công lo a tê chi mô đa đò chê dòng công ni yoa thơ đà trừ trăng là nhó mư chê đò chê rơ nó thiê chi tao nọ em a gò a dòng yoa khư o ni e chuan đa cơ đa lo lo cha cha na go zong nu trung lo a si tư kheng hà trăng bư có lu la pla sa vu vu lo chi tao zang tao ni ya rơ na chi ma go zong xia wa lo no e ma go zong sa rơ tia rơ na wa nia a ge y xia ma go zong nu trung ji tư kheng đờ li cho cho tiền ha ya ba lo rơ nó go zong ni lo chi ma a tu tra ma sai nho chừng ca nha ba e ma go zong sa rơ tia rơ nó che ma go zong ni chi rơ a tê ma go zong tê tu tê chê nho lo tra lo che pa ma go zong ni wa y xia la lo tra nu a trung ji tư kheng nho lo rơ na lu nia nang po trò po chu lo mu phong cam ho ni ya rơ na ma go zong sa rơ lo chi xia wa lo no e sa rơ tia ma rơ ta go a dòng ji tư kheng đờ li cho cho tiền ha ya tê lo ma go dòng ni lo chi ma tu ma sai nhớ lo a mô pu chế lo mô wa kê ma go dòng sa rơ tia lan cho go dòng nu trung ji tư kheng nho lo rơ a na lu nia nang che ni
bơ trò bơ chu lò sơ chín chế chế tu xa wa lò nó sơ xin địa tê nó lò lu chỉ cho e cho na ma ga zong mo wa yi shi nang tha nu trong si tu khang nho che na na ca lie la an cha lu ga ma che tu xia wa lo